Máy cắt vòng bê tông anh chị, đây là những cái mẫu máy rất là hot tại thị trường miền Nam hiện nay. Hiện tại Hoàng Gia Phát đang sẵn kho rất là nhiều máy cắt vòng và chính sách giá đến quý anh chị khách hàng làm nghề cực kỳ tốt nha anh chị nha. Máy này thì thông số là 8000W và lưỡi cắt của nó là cắt sâu được 29 cm nha anh chị nha. Cắt tường, cắt gạch, cắt nội sắt đều được hết anh chị. Rất là đa năng. Máy thì sử dụng điện 220V và nó có đầy đủ bộ bơm nước theo máy, cũng như là lục giác các thiết bị mà để anh chị có thể mở được những cái bộ phận chi tiết của máy như thế này. Nó có đầy đủ hết để anh chị về chỉ việc cắm điện sử dụng và mang đi công trình thôi. Nó rất là đơn giản. Thùng của máy đây anh chị, đây là thùng của máy đó. Đây là video thực tế nha anh chị nha. Anh chị nào có nhu cầu thì mời quý anh chị khách hàng đến trực tiếp kho hàng tại số 9 đường Võ Thị Phải, Thới An, quận 12 đó. Anh chị có thể tham khảo trực tiếp và xem trực tiếp máy cắt vòng thế hệ mới rất là hot bây giờ đó. Anh chị, đây là model của máy này đó, chi tiết máy cho anh chị xem nha.